Xin chào các bạn, mình là An Nguyễn. Hiện tại mình là giáo viên dạy nấu ăn tại trung tâm nấu ăn Hàn Quốc. Thì hôm nay đến với Feedy thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn món đùi gà sốt cay ngọt của Hàn Quốc. Thì nguyên liệu hôm nay mình chuẩn bị đấy là gồm có 5 cái đùi gà, tương ớt Hàn Quốc, mứt dâu, tương cà, bột mì, bột ngô, lạc đập dập, vừng hạt và hai nguyên liệu chính không thể thiếu đấy là nước hành tây và nước gừng. Thì ngay bây giờ mình sẽ bắt tay vào hướng dẫn cho các bạn thực hiện món này.